em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, cho một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh đưa em về, và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê, tình đang bao nổ đông đàn từ đây tiếp sẽ theo chàng. Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết xong làm sao, dù cho có sang giàu thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời, dù giật đôi sao giờ anh đây chẳng dối nửa lời, ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một, rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, chọn một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh rước em về, đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê, đình đang pháo nổ rộn ràng từ đây tiếp sẽ theo cha. Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết xong làm sao, dù cho có sang giàu thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em thương nhất trên đời, dù giật đôi sao giờ anh đây chẳng dối nửa lời, ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một, rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón em thằng cu. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, cho một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh đưa em về, và đáp cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê, đình đang pháo nổ rộn ràng từ đây tiếp sẽ theo cha. Vô là vô là vô, ngày vui mình cùng nâng ly, dòng tay phu thế càng giang ru tình, tình là tình ta say là say là say, ngày vui mình cùng say đi, để năm sau mình đón bé trai đầu lòng. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, chọn một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh rước em về, và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê, linh đang tao nổ rộn đại từ đây tiếp ở bên nhà. Trưởng đoạn thần nhất lũ nhóc mang bên giống qua đây anh cần tức lầm vô miền Tây không có như còn phải dễ, chỉ cần gặp đầu anh luôn luôn cho phải lễ, ba con lỗi sớm hồi ba em tai ghế, một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga gáy, dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Một mình lấn xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca
hay bên nhà các thông gia. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba La, ngoài xa đá, ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên đình, nhị bái cao đường, cùng thế giao bái đất. Báo cáo với tất cả cô bác, dòng họ, nhất là bên nội bên ngoại, bên bà, bên nội bên ngoại, người cô bác, bạn bè đây là ở trong địa điểm mà hôm nay thì gia đình được có hai tôi và có tổ chức cái lễ vu vi cho con trước mai. Thì để mà trước hết mình đi từ kiên thị mà tự tu thì trước hết cũng xin cảm ơn là ông bà hộ ngại anh em cô bác cần ở đây để là chúc phúc là cho mai tiếp tức thì nha. Thì không gì hơn thì mời tất cả ở đây ông bà hộ ngại cô bác có rồi, còn các bạn ngoài kia thì anh em cũng ngồi giờ bạn uống nước để chút xíu rồi tôi nói chuyện sau ha. Thì trước hết thì để là ra mắt của huyện ông bà, sau đó rồi cũng có đi rượu để mời gọi ngoại. Bỏ đi ngủ xuống đi chị. Rồi dịnh lại con. Có qua năm nay
Rồi nhìn lại quay con nè, nhìn con cái nè. Dạ đúng rồi, hai ba. Dạ rồi, mày đi ngủ cho cô luôn đi chị. Rồi cô Năm ơi. Dạ đúng rồi chị Tuyết ơi. Dạ rồi mình chắc môi hấp ly rồi. Rồi đúng rồi. Rồi một tay nhân rượu giùm con đi cô. Nhìn lên con cái nè. Dạ đúng rồi hai ba. Dạ rồi mình hấp ly đi. Rồi qua bên đây một cô nữa đi chị. Dạ cho cô xíu chứ. Rồi qua đây còn ba cô, qua đây cái nữa là xong. Ba nè. Cô ba. Dạ, để về vô đây cho gần mời chứ. Bước tới gần con cái cô. Rồi nhận rượu quay qua con cái nè. Dạ dạ chứ quay con vậy đúng rồi, đúng rồi. Dạ. Dạ rồi mình nhấp môi cái. Rồi quay qua con cái nè. Dạ đúng rồi hay. Ba. Dạ rồi. Nhận quà luôn chị Tuyết ơi. Nhận quà luôn chị Tuyết ơi. Rồi cô ơi nhìn lên con cái nè. Từ từ dịnh vụ lại con á. Rồi đây nè, nhìn đây nè. Dạ đúng rồi hai ba. Bây giờ mấy ông với bạn về. Thôi bây giờ tôi muốn xin phép về. Cái trong học tập lớn thì bây giờ đã mà anh em cô bác nội ngoại thì cháu thầy Mai Tiết thì bây giờ bạn bè trưng hôm nay là mấy ngày vui của cháu thì cũng xin mời có thể là đáng lý là phải đi trình bàn thì bây giờ cũng cô bác anh em thông cảm vì thì ai có phong bì cứ gửi cho tặng cho cháu thì nếu mà đi cháu nhận thì nhận cứ cái gì đó. Xin mời tất cả anh em và bạn bè trong đó có xin ba nữa, xin hai đây nha. Rồi bác ơi, xin qua đây giùm con đi bác. Tuyết ơi, hai ly rượu. Quên đến tôi chứ. Chú là có món quà chú tặng cho cháu này vui để ngồi chú sót. Bỏ lại đây cháu này giả đi coi. Đến ruột rồi. Rồi vô đi anh. Quá kéo vô bên đây em. Vô đi. Rồi nhìn lên đây cái chi tiết ơi. Dạ đúng rồi hai. Dạ rồi. Rồi chị gót đi rượu mà sau lưng nè. Thì cũng nói đúng ra cũng xin đại diện cho gia đình thì cũng bà học rồi có gì vấn đề gì sai số là tất cả anh em nghe cô chú bác anh chị em bạn bè thôi. Rồi nhận hai ly rượu con nha, từ nha, từ hơi uống nha. Rồi dâu quanh tay lại chạy. Rồi hai cô mình cạn ly rượu con cái ạ. Cùng ly, cùng ly, cùng ly. Rồi nhìn lên đây nè, tư, dạ rồi, hết ly đi. Rồi rồi, rồi chị ơi, cô ơi một tay nhân rượu cái ạ. Rồi nhìn lên đây đấy nè, chị Tiết ơi, chị Mai ơi, dạ đúng rồi. Nhung qua, nhung qua, nhung. Để coi cái vật này mà em tặng chị sao đây. Cái bao thơ có gột không? Kiểm tra gột không? Rồi vô nhung. Rồi gót rượu. Thôi bây giờ chắc có lẽ bạn bè thông cảm ha. Cái cô dâu tuy rằng nhận thì nó không có hỏi rồi, nhưng mà thấy cũng lùm xùm. Thì tất cả bạn bè anh em mình có cái tấm lòng hôm nay để mà chúc phúc cho cô dâu. Thì xin mời đến đây để mà giờ tạm thời đến đây để cô dâu mời ly rượu chúc mừng. Rồi dính lại cái nè. Xin lỗi nha, thiệt á. Rồi chị Mai, chị Tiết ơi, dạ Mai. À rồi, rồi chị. Nếu mà không nếu lỡ quên ngày mai làm tiếp.
không có gì đâu. Các bạn bè mấy đứa em cũng vậy nha. Để người đi vòng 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 cái đồ đạc lùm xùm quá thấy cực. À, hạ thấp cái tay xuống thấy vàng nè, đúng rồi, quay qua đây đúng rồi nhìn lên em nè, đúng rồi, hai tươi hai ba, dạ rồi, hai ly rượu luôn. Rồi chị hai đâu, à cho vàng từ chị đi. Rồi nhận nè, chị hai nhìn lên em nè, chị ba đứng kế bên luôn đi. Rồi chị hai, chị ba nhìn lên đây nè, hai ba, dạ rồi, mời ly rượu nè, đầy ly nha. Dạ hai ba, rồi uống hết ly cho chị ba còn nghèo quá. Rồi quay qua chị ba nè. Cảm ơn nha. Bây giờ cái thời gian là chị em cũng vậy nha, giờ dứt điểm là bây giờ thân xuôi về xuân cũng muốn thay lời giờ tất cả anh em bạn bè họ hàng, nếu có ai mà có cái ngày vui của Mai Kiếm thì tặng quà thì xin mời vô đây cũng lưu để trao cho em bạn cháu thì nó kỷ niệm. Còn cái gì tôi quay vô đặng mấy ông lớn nó làm thủ tục chơi quay đây. Ừ. Hai ba, dạ rồi chị hai quay lại, lật cái tay lại chị, lật cái tay lại, đúng rồi, rồi chị hai ơi nhìn đây nè, tươi hai ba, dạ rồi. Xin chào thì xin chào và thì bây giờ nói cái câu mà ơn cha với mẹ thì không biết nói sao cho hết. Thì bây giờ đến hôm nay đã điểm thành rồi thì dù cái gì chăng nữa cũng là công chức người tạo thành mình đó, từ cái nhỏ rồi từ cái chăn cái đẻ để mà đền đáp ơn nghĩa đó thì cũng cho cháu đó là là con gái chưa một lần yêu ai, nhìn về tương lai mà thấy như sông rộng đường dài, cạnh nhà neo đơn bây em chưa lớn chịu đôi vai gánh nhọc nhằn, thầy mẹ thương em nhớ chưa lưu luyến, sợ người ta đến em khóc sau bao lời chưa yêu lần nào, biết ra làm sao, biết trong tình yêu như thế nào, sống sâu là bao nào đó được đâu, lòng người ta ai biết có dài lâu, qua bao thời gian sống trong bình an, lỡ yêu người ta gieo trái ngàn. Trên buổi lễ hôm nay cháu ra mắt họ hàng nội ngoại và bạn bè tất cả thì cũng đã xong, bây giờ cũng xin mời tất cả ông bà cô bác về những việc ví dụ chúc vui với cháu. Thấy lòng thật bình yên khi ý trời mang em. Chuyện tôi để đó có anh lo sáng.
nói là có em đây mà không sao. Ân cần và sâu sắc mọi chuyện trong anh, cả thế giới bằng mỗi nơi anh. Từ khi em đến bên mọi chuyện đổi thay ấm bền vì em. Không che anh tay trắng khi bước vào đời, chịu đựng bao nhiêu sau nắng mưa tới, em cũng không mặc anh trở về. Anh thấy lòng thật
cứ dài dòng. Mẹ nói là em tới tuổi lấy chồng, anh không mau hôn thì đừng trách con đò sang sông. Sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện. Cưới á là cái
lần cưới tiếp á là đội vải tang. Sau đôi vải tay là về gia đình, về một gia đình hai class, tổng tổng là người ta giờ mới đây. Sau đó là đầu cao sáu là trong đó là trà và bảo con nào mà ngờ lại đây xóa tan đi bốn bề tháng ngày, mong mơ hằng đêm ôm nhớ thương một người, mái tóc xòa ngang vai ấp ơi chút hương yêu cho đời thêm say, dẫu nơi nào buồn phiền có kéo đến, xin hãy ôm anh vào lòng nhìn anh xem anh có giống đang đùa không, ngày ta cùng nhau sắp về chung mái ấm bên nhau mỗi ngày, đặt đôi bàn tay lên đây anh trao nhắn cưới cho em ngày. Ngày mai bình minh tóc sắc chia anh với em, nhà trao nụ hôn lên môi em và đôi tiếng yêu em, tình yêu anh luôn chở che nụ cười em.
tay giùm con cái luôn ha ông ơi, bắt tay cái. Ơi, đúng rồi. Từ từ nha, từ từ nha. Ơi, chú ghẻ ơi, nhìn đây chú ghẻ ơi. Rồi vậy là chú cho lại cho hai đứa con ha. Rồi anh chị à, dặn đây, nhìn em nè. Anh Tú ơi. Đúng rồi, nhìn cho bác ơi, kệ đi lỡ. Rồi quay qua bên đây luôn anh. Tiến tới bước qua đây nè. Đi vòng phía sau á, sau lưng ghế. Ông ơi, giơ tay lên nhận thôi. Ông ơi, một tay thôi ông ơi. Ông ơi, nhìn qua con cái nè. Ông ơi, dạ đúng rồi, 2, 3, rồi nhấp môi đi ông ơi. Rồi châm vô miếng em, châm vô rồi. Ờ, mỗi lần uống châm vô miếng gì đó. Rồi, ông Tám ơi. Rồi, nhìn lên con cái nè ông ơi, chưa quay con nè, dạ đúng rồi. Rồi, Tám ơi. Qua đây cho. Rồi, bác ơi, nhìn qua con nè, dạ, chị Tuyết ơi, 2, 3. Dạ rồi, mình hết ly à. Rồi, anh Tú ơi. Dạ đúng rồi, 2, 3, rồi, hết ly à. Nhìn qua con nè. Đấy, dạ đúng rồi, hai chị Tuyết sát vô, chị Tuyết. Dạ đúng rồi, đợi ơi, 2, 3, dạ rồi, rồi nhấp môi được không rồi? Nhấp môi. Nhấp vô cái được rồi. Nhìn qua con nè, chị Tuyết ơi. 2, 3, dạ rồi. Và cái đó là cô. Đợi ơi, nhìn qua con luôn, đợi ơi. Dạ đúng rồi, dì Sáu ơi. Sáu nè, cạn cái nhà Sáu rồi. Có gì vậy Sáu? Trời ơi, quả nếm. Rồi, nhìn lên con cái nè, em Xui ơi. Bà Xui ơi, nhìn lên đây luôn vậy. Dạ đúng rồi, anh Tú ơi, đúng rồi. Rồi, vô ghế phanh tay lại, hai em Xui cũng đi rượu giùm con cái ạ. Vô ghế nhìn lên đây. Rồi, mình hết ly em Xui ơi. Gặp nhau đó chính là duyên, cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy, duyên đã đẹp đôi thế nở cùng sẽ có thôi, vậy thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi đừng nhiều nghĩ suy, gặp được người hiểu nhau môi sẽ luôn nở nụ cười, hãy nắm chặt tay anh ngay từ giây phút này, ta sẽ đi với nhau phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Duyên cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy, duyên đã đẹp đôi thế nở cùng sẽ có thôi, vậy thì hãy nắm tay mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi đừng nhiều nghĩ suy, gặp được người hiểu nhau môi sẽ luôn nở nụ cười, hãy nắm chặt tay anh ngay từ giây phút này, ta sẽ đi với nhau phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương, anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Ta sẽ yêu
yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau, mình đừng lạc mắt nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu rồi ta sẽ thương mãi thương. Anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nở thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nở thôi. Hạnh phúc trăm năm pháo hồng ngày mình kết đôi, ta trọn vẹn chữ duyên nở thôi. La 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 we'll be right back.
Xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng ham mà ai cũng khoái. Nhậu tới sáng xong mình đi tán hai. Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu, vậy em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Yeah. Anh ở nơi thành đô, còn em miền quê xa xăm. Thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Sống trong giàu sang, em quên đời bao gian khó. Chỉ có trái tim thật thà yêu anh, em hứa chung tình. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, ruộng đồng bao la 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 cỏ bay thẳng cành. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, một dòng sông xanh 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 bên tấm lều tranh. Thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà, nên mỗi lương duyên đem cho cao nhà anh ghé qua. Hay
hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng vu quy, thầy bói phán giờ lành đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Thừa trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, vì hạnh phúc nên ta chẳng mang. Về một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều vàng. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đem cho cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng vu quy, thầy bói phán giờ lành đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Vợ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, vì hạnh phúc nên ta chẳng mang. Một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều vàng. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình là sức gần nhau. Cho ta gần nhau, bao giấc giả cũng luôn có nhau. Thầy bói phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bông nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá nhưng có nhiều hoa, ta bên nhau cho cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đem sổ cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng vu quy.